Kể từ khi Trung Quốc áp đặt luật an ninh quốc gia lên Hồng Kông hơn một năm nay, hàng ngàn người đã phải rời bỏ quê hương đi lánh nạn ở khắp nơi. Hồng Kông cũng là vùng mà các mâu thuẫn giữa chính quyền Bắc Kinh và phương Tây bị khoét sâu vì sự khác biệt quá lớn giữa hai ý thức hệ. Trong khi đó, các chuyên gia lên tiếng cảnh báo nhà đầu tư sẽ gặp nhiều rủi ro khi mua cổ phiếu của các doanh nghiệp Trung Quốc trên sàn chứng khoán New York. Đây là cách huy động vốn rất cao tay của Trung Quốc, chứ không phải trao cho các nhà đầu tư thêm quyền sở hữu. Trong khi đó, tại diễn biến song song, Ủy ban Giao dịch Chứng khoán Mỹ đang siết chặt việc IPO của các doanh nghiệp Trung Quốc do lo ngại đằng sau đó có thể sẽ có nhiều âm mưu không lường trước được. Tại Đông Nam Á, Campuchia lên tiếng kêu gọi thúc đẩy quan hệ ASEAN-EU. Tại Nam Mỹ, Tổng thống cánh tả bảo thủ của Venezuela, ông Nicolás Maduro, lên kế hoạch đàm phán với phe đối lập nhằm đưa đất nước thoát khỏi khủng hoảng. Các thông tin đáng chú ý khác, Trung Quốc trừng phạt 30 quan chức vì để Covid-19 lây lan. Paris chuẩn bị cho Olympic kế tiếp khi Thế vận hội Tokyo hạ màn. Các công ty bán dẫn Đài Loan thiếu nhân lực trầm trọng. Indonesia thúc đẩy cấp phép đầu tư trực tuyến. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, đây là FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, truyền thông địa phương vừa mới đưa tin hàng ngàn người Hồng Kông đã quyết định sang Anh di cư như là một hành động đáp trả cho cuộc đàn áp của Bắc Kinh đối với Hồng Kông khi Trung Quốc áp đặt luật an ninh quốc gia lên đặc khu hành chính này. Trước sự đàn áp của chính quyền Bắc Kinh với việc triển khai luật an ninh quốc gia nghiêm ngặt tại Hồng Kông vào mùa hè năm ngoái, nhiều cư dân của khu hành chính đặc biệt này đã đưa một quyết định vô cùng khó khăn, đó là rời bỏ quê hương và chuyển đến Anh sinh sống. Trong số họ, một số rời đi vì lo ngại sẽ bị trừng phạt do tham gia các cuộc biểu tình ủng hộ nền dân chủ ở Hồng Kông vào năm 2019. Một số khác lại chia sẻ rằng sự đàn áp của Trung Quốc đối với cuộc sống và quyền tự do dân sự của họ khiến họ không thể chịu đựng được nữa và họ muốn tìm kiếm tương lai tốt đẹp hơn cho những đứa con của mình ở một quốc gia khác. Bên cạnh đó, hầu hết những người này đều khẳng định là không có kế hoạch quay trở lại Hồng Kông. Chính phủ Anh cho biết, vào tháng 7 vừa qua có khoảng 7.000 người Hồng Kông có hộ chiếu Anh đến quốc gia này, theo thị thực 6 tháng được cấp trước đó. Theo thống kê, ước tính hơn 300.000 người sẽ được chấp nhận đề nghị gia hạn quyền cư trú tại Anh trong 5 năm tới. Khi các nhà đầu tư mua một cổ phiếu, thì những gì họ đang làm là mua một tỷ lệ phần trăm của công ty. Tuy nhiên, đối với những công ty Trung Quốc đang được niêm yết trên sàn Nasdaq và Sở Giao dịch Chứng khoán New York thì không phải như vậy. Đó là bởi vì các công ty Trung Quốc sử dụng một cấu trúc được gọi là mô hình sở hữu đặc biệt, hay gọi tắt là VIE, để khuy động tiền từ các nhà đầu tư nước ngoài. Điều này có nghĩa là khi nhà đầu tư mua cổ phiếu của một công ty, họ không phải đầu tư vào chính doanh nghiệp đó, mà đây là điều không phải ai cũng biết. VIE là cấu trúc sử dụng hai thực thể bao gồm một công ty vỏ có trụ sở ở đâu đó bên ngoài Trung Quốc, thường là quần đảo Cayman. Thứ hai là một công ty Trung Quốc nắm giữ các giấy phép cần thiết để kinh doanh trong nước. Hai thực thể được kết nối thông qua một loạt các hợp đồng ràng buộc. Khi các nhà đầu tư nước ngoài mua cổ phần của một công ty sử dụng VIE, họ đang mua cổ phần của công ty vỏ nước ngoài chứ không phải doanh nghiệp ở Trung Quốc. Ví dụ, khi các nhà đầu tư Mỹ mua cổ phiếu của công ty gọi xe Didi, công ty đã niêm yết cổ phiếu vào tháng 6 trên sàn giao dịch chứng khoán New York. Những gì họ thực sự đang làm là mua cổ phiếu của một công ty thuộc quần đảo Cayman có tên là Didi Global. Didi Global không sở hữu hoạt động kinh doanh, nhưng nó có các hợp đồng cho phép cổ đông của mình hưởng các lợi ích kinh tế do doanh nghiệp đó tại Trung Quốc tạo ra. Hàng loạt các công ty Trung Quốc như Alibaba, Pinduoduo và JD.com đều sử dụng VIE. Các công ty Trung Quốc đã sử dụng cấu trúc này trong nhiều thập kỷ vì các nhà đầu tư nước ngoài không thực sự được phép sở hữu cổ phần trong các công ty địa phương trong các ngành bao gồm công nghệ. Tuy nhiên, các công ty Trung Quốc vẫn muốn huy động vốn ở nước ngoài. Việc thành lập một công ty cổ phần ở nước ngoài được niêm yết trên sàn chứng khoán giúp các công ty Trung Quốc vượt qua những quy tắc đó. Nhưng có những rủi ro rất lớn. Thứ nhất, không rõ rằng các hợp đồng cho phép các nhà đầu tư nước ngoài hưởng lợi ích kinh tế do các công ty Trung Quốc tạo ra có thể thực thi hay không. Cũng không rõ liệu VIE có hợp pháp theo luật pháp Trung Quốc hay không.
Các công ty Trung Quốc về cơ bản đang nói với Bắc Kinh rằng họ thuộc sở hữu 100% các công dân Trung Quốc. Cùng lúc đó, cũng các công ty này đang nói với các cổ đông nước ngoài rằng họ mới là chủ sở hữu thật sự. Sau nhiều thập kỷ, các cơ quan quản lý của Trung Quốc và Mỹ không có động thái gì, có những dấu hiệu cho thấy cả hai đều đang trở nên khó chịu với VIE. Do đó, các nhà đầu tư cần phải hết sức cẩn thận khi mua cổ phiếu của các doanh nghiệp Trung Quốc trên các sàn chứng khoán Mỹ. Cũng trong một thông tin liên quan, Ủy ban Giao dịch Chứng khoán Mỹ SEC đã yêu cầu các nhân viên của mình bắt buộc các công ty Trung Quốc đang tìm cách niêm yết cổ phiếu tại Mỹ phải cung cấp thêm thông tin trước khi phê duyệt bất kỳ kế hoạch IPO nào. Điều này cho thấy các nhà quản lý đang có lập trường thận trọng hơn nhiều đối với các công ty Trung Quốc đang tìm cách bán cổ phần tại Mỹ sau cuộc khủng hoảng thảm khốc của gã khổng lồ công nghệ gọi xe Didi Global. Ngay sau khi Didi niêm yết cổ phiếu trên sàn giao dịch chứng khoán New York vào ngày 30 tháng 6, Bắc Kinh đã thẳng tay đàn áp công ty này do lo ngại về các hoạt động an ninh mạng. Cổ phiếu của Didi đã giảm hơn 30% so với mức giá chào bán lần đầu ra công chúng là $14 trên một cổ phiếu và đang giao dịch ở mức gần một nửa so với mức đỉnh trên $18 mà nó đạt được vào ngày IPO. Sự giám sát của Trung Quốc đối với công ty là một phần trong nỗ lực rộng lớn hơn của chính phủ nhằm kiểm soát nhiều hơn những gã khổng lồ công nghệ trong nước. Nhiều doanh nghiệp đã chọn niêm yết cổ phiếu tại New York thay vì Hồng Kông hoặc Thượng Hải. Cổ phiếu niêm yết tại Mỹ của Alibaba, công ty thương mại điện tử GD, gã khổng lồ truyền thông xã hội Tencent, công cụ tìm kiếm Baidu và công ty xe điện NIO đều đã giảm từ 10% đến 20% trong tháng qua do lo ngại về các quy định thậm chí khắt khe hơn từ Trung Quốc và có khả năng là Mỹ. SEC đặc biệt lo ngại về các công ty Trung Quốc được cấu trúc theo mô hình sở hữu đặc biệt VIE. Sau tuyên bố trên, thì Ủy ban Điều tiết Chứng khoán Trung Quốc CSRC hôm Chủ nhật cũng đã kêu gọi Bắc Kinh và Washington tăng cường giao tiếp về cách mà các công ty Trung Quốc nên được quản lý. Cơ quan quản lý của cả hai nước nên giải quyết đúng đắn các vấn đề liên quan đến việc giám sát các công ty có trụ sở tại Trung Quốc niêm yết tại Hoa Kỳ để hình thành các kỳ vọng chính sách ổn định và tạo ra một môi trường pháp lý tốt, CSRC cho biết. Cơ quan này cũng tìm cách dập tắt lo ngại về các cuộc đàn áp của Bắc Kinh đối với các công ty Trung Quốc, vốn đã khiến các nhà đầu tư lo sợ vào tuần trước, dẫn đến một đợt bán tháo lớn trên thị trường chứng khoán. Trong tuyên bố của mình, CSRC cho biết luôn cởi mở cho các công ty lựa chọn niêm yết chứng khoán trên thị trường quốc tế, đồng thời cho biết thêm rằng họ sẽ liên lạc chặt chẽ với các cơ quan chức năng khác ở Trung Quốc để giữ minh bạch về chính sách có thể ảnh hưởng đến các công ty như vậy. Thưa quý vị, trong cuộc họp ngoại trưởng ASEAN-EU mới đây, đại diện Campuchia cho biết họ ủng hộ hết mình các nỗ lực thúc đẩy quan hệ hai bên lên một tầm cao mới, hướng đến kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ song phương vào năm 2022. Ngoại trưởng Campuchia Prak Sokhonn phát biểu trong cuộc họp với các đối tác EU rằng Campuchia, nước chủ tịch ASEAN 2022, sẵn sàng phối hợp cùng với Philippines, nước điều phối quan hệ ASEAN-EU và các quốc gia khác để đảm bảo hội nghị cấp cao ASEAN-EU tại Bruxelles năm 2022 tổ chức thành công. Ngoại trưởng Sokhonn nhấn mạnh ASEAN và EU đã xây dựng thành công mối quan hệ dựa trên sự chia sẻ chung các giá trị là đa phương, bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau và cùng có lợi. Ông cho rằng cả hai có tiềm năng rất lớn để hợp tác kinh tế và đến nay vẫn chưa khai thác hết. Một hiệp định tự do thương mại FTA giữa ASEAN và EU trong tương lai là điều hai bên nên hướng tới. Tại cuộc họp, các ngoại trưởng ASEAN cùng đại diện ngoại giao EU đều nhất trí về sự thành công kể từ khi hai bên nâng tầm thành quan hệ chiến lược vào tháng 12 2020, cũng như bày tỏ hai bên sẽ đạt được những mục đích đặt ra trong kế hoạch hành động giai đoạn 2018-2022. Các ngoại trưởng ASEAN đã bày tỏ sự trân trọng về việc EU luôn hướng về châu Á và ủng hộ các sáng kiến của ASEAN trong việc thúc đẩy chủ nghĩa đa phương, làm cầu nối để hạ nhiệt những vấn đề liên quan đến căng thẳng quốc tế. Các ngoại trưởng ASEAN cũng cảm ơn EU về vai trò của khối trong cuộc chiến chống lại COVID-19, nhất là việc ủng hộ vaccine thông qua cơ chế COVAX của Liên Hiệp Quốc và gói viện trợ gần 1 tỷ đô la nhằm giúp ASEAN đối phó với sự lây lan mạnh mẽ của biến chủng Delta. Thưa quý vị, Đảng Xã hội cầm quyền của Venezuela vào Chủ nhật 8 tháng 8 vừa qua đã tổ chức bỏ phiếu sơ bộ để chọn ứng cử viên cho cuộc bầu cử thống đốc và thị trưởng vào tháng 11. Tổng thống Maduro cho biết phe đối lập và chính phủ đang chuẩn bị bước vào một quá trình đàm phán bắt đầu vào cuối tháng này tại Mexico. Ông Maduro cũng nói rằng ông không có liên lạc với chính phủ Mỹ.
Trong cuộc bầu cử hôm Chủ nhật, các đồng minh của Tổng thống Nicolás Maduro đã tranh giành cơ hội được bầu vào chính quyền thành phố của 23 bang và 335 chính quyền địa phương tại những thành phố đóng vai trò quan trọng trong sự thống trị của đảng xã hội đối với nền chính trị của đất nước. Khi ông Trump còn tại vị, chúng tôi đã liên lạc rất nhiều với Nhà Trắng, với ông Eliot Abraham, với Bộ Ngoại giao. Ngày nay chúng tôi không có bất kỳ liên lạc nào với chính phủ Hoa Kỳ. Đó là sự thật. Những người có liên lạc với chính phủ Mỹ là phe đối lập của Juan Guaido. Họ đã tuân theo các nhiệm vụ được thiết kế bởi chính phủ Hoa Kỳ và các đồng minh. Phe đối lập chính thống đã tẩy chay các cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội vào năm 2018 và năm 2020, cho rằng họ ủng hộ đảng xã hội chủ nghĩa cầm quyền của ông Maduro là đã gian lận. Một liên minh trong phe đối lập nói họ sẵn sàng tham gia vào cuộc bầu cử vào tháng 11. Có 7 điểm trong chương trình nghị sự đang được thảo luận trong vài ngày tới. Thời gian và địa điểm của cuộc họp sẽ được công bố. Chính phủ của Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador đã đề nghị hỗ trợ cho các cuộc đàm phán hòa bình giữa chúng tôi và phe đối lập do ông Guaido lãnh đạo. Chúng tôi đã đưa ra một loạt các yêu cầu cho phe đối lập và chúng tôi kiên quyết duy trì chúng. Phe đối lập vẫn đang đàm phán các điều kiện để tham gia các cuộc gặp vào tháng 11. Phe đối lập được Mỹ và hầu hết các nền dân chủ phương Tây hậu thuẫn, coi ông Maduro là một nhà độc tài đã đeo bám quyền lực thông qua các cuộc bầu cử gian lận và đàn áp đối thủ. Ông Maduro được hỗ trợ bởi Nga và Trung Quốc. Có lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido là một con rối của Washington đang tìm cách lật đổ ông. Ông Paul Whelan, cựu binh hải quân Mỹ bị Nga bắt giữ vì tội làm gián điệp, hiện đã được thả tự do. Theo CNN, ông Whelan đã nói chuyện với cha mẹ và anh trai là David Whelan trong suốt thời gian bị giam cầm vừa qua. Ông Paul Whelan không được tiếp xúc với luật sư của mình, cũng như đại diện của Đại sứ quán Mỹ. Anh trai David Whelan cho báo chí biết, em trai ông đã được tự do và có chút sợ hãi khi nói chuyện qua điện thoại. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ cũng khẳng định họ nhận được báo cáo về việc chính quyền Nga đã thả tự do cho ông Paul Whelan, tuy nhiên không cho biết thêm thông tin như hiện tại ông Paul Whelan đang ở đâu, còn ở Nga hay đã về nước. Ông Whelan bị bắt giữ năm 2018 khi đang tham dự một đám cưới với một thiết bị do thám thông tin. Một tòa án ở Moscow tuyên phạt ông 16 năm tù vào tháng 6 vừa rồi. Cựu Ngoại giao Mỹ Mike Pompeo là người phản đối mạnh mẽ việc kết án. Ông yêu cầu chính quyền Nga phải đảm bảo những yêu cầu nhân đạo cơ bản theo đúng luật pháp quốc tế và khẳng định ông Paul Whelan vô tội, không vi phạm bất kỳ điều gì của luật pháp Nga. Thưa quý vị, hơn 30 quan chức Trung Quốc đã bị sa thải hoặc nhận các hình phạt khác nhau vì đã không phản ứng kịp thời với sự gia tăng quá nhanh các trường hợp nhiễm virus corona ở nước này. Trong số những người bị sa thải có một phó thị trưởng, người đứng đầu các quận, thành phố và ủy ban y tế và các nhân viên trong ban quản lý bệnh viện, sân bay và các sở du lịch. Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc hôm thứ Hai đã thông báo 94 trường hợp mới lây nhiễm trong cộng đồng được ghi nhận trong 24 giờ qua. Đợt bùng phát mới nhất có liên quan đến sân bay ở phía đông thành phố Nam Kinh. Biến thể Delta đã lây lan dễ dàng trong các công nhân sân bay và từ đó lây lan ra tỉnh Hải Nam nhiệt đới ở phía nam đến Nội Mông ở cực Bắc. Sự bùng phát đã dẫn đến những hạn chế đi lại mới, phong tỏa cộng đồng và phong tỏa toàn bộ thành phố Trương Gia Giới với dân số 1,5 triệu người. Thẻ chứng nhận sức khỏe có mã QR cho biết một người đã được tiêm chủng đầy đủ, xét nghiệm âm tính với virus hoặc đã phục hồi từ Covid-19. Chính phủ dự kiến sẽ có thời gian ân hạn 1 tuần để người dân cùng doanh nghiệp làm quen với các quy định mới. Người mang thẻ sẽ có thể đến các địa điểm như quán cà phê, nhà hàng, rạp chiếu phim, nhà hát và bảo tàng, nhưng sẽ không bắt buộc trên hệ thống tàu điện ngầm và giao thông ngoại ô. Bộ trưởng Bộ Y tế Olivier Véran nói rằng việc này sẽ tránh được các lệnh giới nghiêm và phong tỏa mới. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng sẽ không có việc quay trở lại như bình thường cho đến ít nhất là tháng 11. Những người phản đối cho rằng các quy tắc mới xâm phạm quyền tự do cá nhân. Bộ Nội vụ Pháp cho biết khoảng 237.000 người đã biểu tình trên khắp nước Pháp vào thứ Bảy. Mặc dù vậy, các cuộc thăm dò gần đây đã chỉ ra rằng phần lớn người Pháp ủng hộ việc này. Ông Macron, người phải tái tranh cử vào năm tới, trong những ngày gần đây đã liên tục đưa lên nền tảng truyền thông xã hội TikTok các truyền tải thông điệp của mình. Trong một video, ông nói: tiêm phòng, tiêm phòng, tiêm phòng. Vấn đề chính là trở thành một công dân tốt. Tự do của chúng ta chẳng có giá trị gì nếu chúng ta lây nhiễm cho bạn bè, hàng xóm hoặc ông bà của mình. Được tự do là phải có trách nhiệm. Cơ quan
quan y tế Lào mới đây cho biết họ sẽ nhân đôi thời gian cách ly cho người nhập cảnh và công dân trở về từ 14 lên 28 ngày sau khi phát hiện nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng sau khi hết thời gian cách ly. Bên cạnh đó, tại một số tỉnh thành, các khu cách ly cũng sẽ được mở rộng thêm khi những công nhân làm việc ở láng giềng quay về nước ngày một nhiều. Hiện nay trên toàn lãnh thổ Lào có 79 trung tâm cách ly và 44 khách sạn dùng để cách ly với tổng sức chứa hơn 13.000 người. Riêng trong ngày Chủ nhật vừa qua, Lào có 260 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm tại nước này là 8.392 trường hợp. Trong số ca nhiễm mới, có đến 242 trường hợp là nhập cảnh, chủ yếu là từ công nhân về nước từ Thái Lan. Hiện nay, Lào đang tăng tốc chương trình tiêm chủng cho 7,3 triệu dân với mục tiêu sẽ tiêm cho khoảng 50% dân số từ nay đến cuối năm. Vào cuối tuần trước, Trung Quốc đã gửi tới Lào thêm 1 triệu liều vaccine Sinopharm. Bộ trưởng Y tế Lào cùng đại diện Đại sứ quán Trung Quốc đã ra sân bay Quoc Tây ở thủ đô Viêng Chăn làm lễ tiếp nhận. Đến nay, Lào đã nhận khoảng 5,2 triệu liều vaccine theo chương trình COVAX của Liên Hợp Quốc, trong đó có 1 triệu liều Johnson & Johnson do chính phủ Mỹ viện trợ. Cuộc chiến chống lại Covid đang thay đổi rất nhiều thứ và gia tăng sự chia rẽ ngày càng sâu sắc giữa các quốc gia có vũ khí vaccine để chống lại virus và những quốc gia không có gì. Khi lo ngại về biến thể Delta, các quốc gia giàu có đang siết chặt kho vũ khí vaccine, trong khi những người tuyệt vọng ở những nơi khác trên thế giới đang chết dần vì không được tiêm phòng. Hoa Kỳ và châu Âu đang triển khai một loạt các biện pháp kích thích kinh tế và thuyết phục các cơ sở cung cấp vaccine tăng cường kho dự trữ để tiêm mũi tăng cường cho các nhóm dễ bị tổn thương. Trong khi đó, trên khắp thế giới, hàng trăm triệu người vẫn đang chờ đợi để được tiêm liều vaccine đầu tiên và viễn cảnh về khả năng miễn dịch trên diện rộng giống như một giấc mơ viển vông. Châu Phi và Đông Nam Á, nơi có tỷ lệ vaccine thấp, đang chứng kiến một số làn sóng bùng phát đại dịch coronavirus tồi tệ nhất. Các nhà chức trách đang phải đối mặt với một vấn đề cấp bách và dường như không thể vượt qua. Làm thế nào để giảm số ca tử vong giữa những người không thể ở nhà và vẫn chưa được tiêm chủng? Các cơ quan quốc tế, các tổ chức cứu trợ nhân đạo, các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm và các nhà đạo đức học đều đã cảnh báo các quốc gia không nên tìm kiếm các mũi tiêm tăng cường cho đến khi có thêm dữ liệu về việc liệu chúng có cần thiết hay không. Thay vào đó, kêu gọi các chính phủ có thặng dư tặng vaccine cho các quốc gia nghèo hơn. Hôm thứ Tư, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã kêu gọi tạm hoãn việc tiêm vaccine mũi 3 cho đến ít nhất là cuối tháng 9, với mục tiêu đưa 10% dân số của mỗi quốc gia được tiêm chủng vào thời điểm đó. Chúng tôi cần một sự đảo ngược khẩn cấp. Phần lớn vaccine từ các nước thu nhập cao nên được chuyển đến các nước thu nhập thấp, ông Tedros nói, đồng thời kêu gọi các nhà lãnh đạo G20, bao gồm Mỹ và EU, làm nhiều hơn nữa để cải thiện khả năng tiếp cận vaccine trên toàn cầu. Đức và Pháp đã bỏ qua lời kêu gọi này và cho biết vẫn sẽ thúc đẩy các kế hoạch tiêm mũi thứ 3 cho những người dễ bị tổn thương, đồng thời thực hiện các cam kết quyên góp của họ, nhưng không rõ liệu họ có năng lực hoặc ý chí để thực hiện cả hai. Hôm Chủ nhật 8 tháng 8 vừa qua, Olympic Tokyo 2020 đã chính thức khép lại sau 15 ngày thi đấu, với lễ bế mạc được đơn giản hóa và giới hạn số lượng người tham gia, kéo dài trong khoảng gần 4 tiếng đồng hồ ở sân vận động quốc gia Nhật Bản ở thủ đô Tokyo. Tại buổi lễ này, lá cờ Olympic được Chủ tịch Ủy ban Olympic nước chủ nhà hạ xuống và trao lại cho Chủ tịch Ủy ban Olympic quốc tế IOC Thomas Bach. Sau đó, thị trưởng nữ đầu tiên của Pháp, bà Anne Hidalgo, đã nhận lấy lá cờ và phất cao, đánh dấu một sự tiếp nối đáng chờ đợi sau 3 năm nữa. Cùng lúc đó, cách Tokyo khoảng 9.700 km, các máy bay chiến đấu Pháp đã bay qua tháp Eiffel, tô điểm trên bầu trời màu sắc của quốc kỳ nước này. Tại một khu vực gần đó, hàng ngàn người hâm mộ cũng đã tập trung xem buổi trình diễn, tay vẫy cờ với khuôn mặt rạng rỡ, thể hiện sự hiếu khách của nước chủ nhà Olympic 2024. Theo các nhà tổ chức Thế vận hội Paris, sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh vào năm 2024 sẽ được tổ chức rộng mở ở nhiều địa điểm hơn, bao gồm tháp Eiffel, cung điện Grand Palace và cung điện Versailles. Trong khi đó, lễ khai mạc cũng được dự kiến sẽ diễn ra dọc theo sông Seine thay vì trong một sân vận động như bao kỳ thể vận hội khác. Theo thời báo Đài Bắc, ngành công nghiệp chip và chất bán dẫn của Đài Loan đang thiếu nhân lực chất lượng cao một cách trầm trọng, với nhu cầu tuyển dụng trong quý 2 năm nay cao hơn cùng kỳ năm ngoái tới 44%. Ngành công nghiệp chip của Đài Loan hiện có giá trị khổng lồ, lên tới gần 108 tỷ đô la một năm.
Theo trang web tuyển dụng 104 Job Bank, các công ty chất bán dẫn của Đài Loan cần tuyển tới 27.701 vị trí trong giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay. Đây là con số tăng theo quý thứ tư liên tiếp. Theo trang web này, Covid-19 bùng phát toàn cầu khiến nhu cầu sử dụng chip trong các thiết bị điện tử như 5G, trí tuệ nhân tạo, Internet of Things, xe hơi và hàng loạt thiết bị khác tiếp tục tăng. Điều này khiến cho nhu cầu đặt chip từ Đài Loan được đẩy mạnh. Trong số các vị trí tuyển dụng của ngành công nghiệp chip, 55% là nhu cầu về kỹ sư. Mặc dù nhu cầu tuyển dụng tăng vọt, tuy nhiên lương của nhân viên ngành này lại giảm nhẹ 0,4% so với cùng kỳ năm ngoái. Hiện nay lương của các kỹ sư ở Đài Loan được biết vẫn thấp hơn ở Mỹ, Singapore và Nhật. Chính phủ Indonesia vào thứ Hai ngày 9 tháng 8 vừa qua đã ra mắt một website cho phép xét duyệt và cấp phép đầu tư trực tuyến. Đây được xem là một bước cải cách lớn của nước này trong việc tạo ra môi trường làm ăn dễ dàng và thông thoáng hơn cho cộng đồng doanh nghiệp. Chính phủ của Tổng thống Joko Widodo hiện đang cố gắng vượt qua các chỉ trích rằng nước này thủ tục đầu tư còn rườm rà, các bộ luật về lao động chưa minh bạch và nhất là cơ sở hạ tầng còn nghèo nàn. Điều này khiến cho Indonesia rất khó cạnh tranh được với các nước láng giềng năng động như Thái Lan hay Việt Nam về vốn đầu tư trực tiếp FDI. Phát biểu về sự kiện ra mắt website oss.go.id, Tổng thống Jokowi cho biết, chúng tôi muốn môi trường đầu tư trở nên thông thoáng hơn để tạo niềm tin cho các nhà đầu tư, để thu hút thêm vốn tạo ra việc làm, nhất là trong bối cảnh thất nghiệp tăng cao vì đại dịch như hiện nay. Website trên cũng cho phép Bộ Kế hoạch và Đầu tư Indonesia có nhiều quyền lực hơn, có thể can thiệp nếu như các cấp chính quyền ở địa phương không giải quyết nhanh gọn thủ tục cho nhà đầu tư. Trong quý 2 năm nay, kinh tế Indonesia đã suy thoái khi tụt xuống khoảng 7,07% GDP. Các chuyên gia cho rằng quá trình phục hồi kinh tế của nước này sẽ còn nhiều khó khăn. Grab Holding Incorporation, đơn vị chủ quản của ứng dụng gọi xe Grab, đang hướng tới trở thành công ty công nghệ giá trị nhất Đông Nam Á khi phát hành cổ phiếu ra công chúng trên sàn Nasdaq vào cuối năm nay. Các dự đoán đều cho biết doanh thu của hãng này sẽ tiếp tục tăng mạnh vào quý cuối cùng năm nay do nhu cầu vận chuyển thức ăn trong thời gian đại dịch. Vào tháng 6 vừa qua, Grab thông báo sẽ hoãn phát hành cổ phiếu đợt đầu ra công chúng IPO, dời lại vào quý cuối cùng năm nay. Việc hoãn này liên quan đến kế hoạch sát nhập với Ultimate Crowd Corp bị đổ bể. Ủy ban chứng khoán Mỹ cho biết họ cần xem xét thêm nhiều giấy tờ liên quan. Grab, ứng dụng có trụ sở tại Singapore, hiện đã có mặt trên 400 thành phố, tại 8 quốc gia, bao gồm cả Campuchia. Grab đã mua lại chi nhánh Uber tại thị trường Đông Nam Á vào năm 2018 để trở thành ứng dụng gọi xe hàng đầu ASEAN hiện nay. Theo báo cáo mới nhất, lợi nhuận trước thuế của hãng trong quý 2 năm nay đã đạt 507 triệu đô la, tăng tới 39% so với cùng kỳ năm ngoái. Lợi nhuận sau thuế trong cùng thời gian là 53 triệu đô la từ các hoạt động giao hàng và 8 triệu đô la từ các dịch vụ tài chính. Một cụ bà người Bỉ tên là Yvette Dardens, 83 tuổi, sống ở Rennes-Hallet, thuộc tỉnh Ly, Bỉ, đã khiến cho người khác phải choáng ngợp trước bộ sưu tập gần 60.000 chiếc hộp thiết cổ điển từ khắp mọi nơi trên thế giới. Bà Dardens chia sẻ bà đã bắt đầu thu thập những chiếc hộp thiết này từ khoảng 30 năm về trước. Đây là chiếc hộp thiết đầu tiên trong bộ sưu tập của tôi. Đó là một chiếc hộp thiết đến từ Côte d'Or, một thương hiệu sô-cô-la của Bỉ. Có hình minh họa là bức tranh vẽ cô gái tóc vàng đội chiếc mũ xanh. Tôi được một người họ hàng của chồng tôi tặng vì người đó cứ nghĩ tôi rất thích những chiếc hộp này, mặc dù trên thực tế ban đầu tôi là người không có quan tâm đến chúng. Bên cạnh đó, một trong những chiếc hộp giá trị nhất mà bà Darden đang sở hữu là chiếc hộp đựng bánh quy, được sản xuất năm 1868 với những hoa văn trảm trổ tinh xảo, cùng biểu tượng 2 con ngựa phía trên hộp, do Hunley and Palmer ở Reading, Anh sản xuất. Đã hơn 30 năm trôi qua, giờ đây số lượng bộ sưu tập độc đáo này của bà đã trở nên vô cùng lớn và ngày càng nhiều hơn, với những chiếc hộp thiết đủ loại kích thước, màu sắc, hình dạng, cách thức trang trí của nhiều nhãn hiệu khác nhau như sô-cô-la, cà phê, gạo, thuốc lá hay xi đánh giày. Bà Darden cho biết hiện bà phải tận dụng không gian 3 căn nhà mới có thể trưng bày hết được số lượng khổng lồ này. Ở bang Kano, phía bắc Nigeria, nhiều dân cư địa phương vẫn đang tiếp tục truyền thống nấu purukutu, một loại bia tự làm từ lúa miến phổ biến của quốc gia này, với hương vị giống như giấm và có nồng độ cồn từ 3 đến 6%.
Cô Janet Bider, 48 tuổi, một trong số những người còn bám trụ với nghề, vẫn đang miệt mài khuấy một chiếc nồi gang lớn với một chất lỏng màu nâu sủi bọt bên trong. Đây là thành phẩm. Tôi đã thấy mẹ và các thành viên trong gia đình làm burukutu từ khi còn nhỏ và tôi đã học để làm ra chúng. Đó là một công việc vô cùng khó khăn. Cô Bider chia sẻ, toàn bộ quá trình làm loại bia này phải mất đến 5 ngày, bắt đầu từ việc phân loại lúa miếng, sau đó rửa sạch và ngâm trong nước trong nhiều ngày và cuối cùng là trải chúng trên sàn để hạt lúa nảy mầm. Tuy nhiên công đoạn tiếp theo lại còn vất vả hơn. Cô Peter phải tháo tất cả các nguyên liệu trong những nồi gang lớn liên tục. Một chiếc nồi như vậy có thể cho ra 4 lít bia burukutu với giá $1,22, rẻ hơn rất nhiều so với bia ủ thương mại. Mỗi ngày, người phụ nữ 48 tuổi có thể bán từ 40 đến 80 lít. Tuy nhiên đó không là khó khăn duy nhất mà cô Peter phải trải qua khi quyết định làm công việc này. Cô hay bất kỳ những người bán bia khác trong khu vực luôn là mục tiêu của Hisbah. Cảnh sát tôn giáo thực thi luật Sharia của Hồi giáo được áp dụng ở 12 bang phía bắc Nigeria. Cô kể rằng lực lượng an ninh có thể ập đến bất cứ lúc nào và sẽ đuổi cô ra khỏi cơ sở sản xuất. Bên cạnh đó, người phụ nữ 48 tuổi còn cho biết những người kinh doanh bia burukutu đang đề nghị với chính phủ để họ được phép tiếp tục với ngành nghề truyền thống này của đất nước. Vì đây không những là món thức uống được yêu thích rộng rãi, mà còn là kế sinh nhai dành cho những người dân của quốc gia nghèo như Nigeria. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt quý vị.